Na đã đi một vòng thật xa, vượt qua muôn ngàn vì sao để quay trở lại thực hiện lời hứa đoàn tụ với ba mẹ rồi nè. Na vẫn còn nhớ mẹ dặn Na là mẹ yêu Na nhất, dù Na có đi đâu á thì cũng cố gắng tìm đường quay trở lại gặp mẹ nha. Chúng ta chắc chắn sẽ nhận ra nhau thôi à. Tới hôm nay Na cũng hôn mẹ với hôn ba, y như cách hồi xưa Na từng làm á, mẹ còn nhớ không? Hi, subtitles are available in Spanish, English, and Vietnamese. Just click the settings icon on your YouTube player to select your language. Mình nhận ra mọi việc dường như đều nằm dưới sự sắp đặt của Thượng Đế. Ngài luôn chọn đúng thời điểm để mọi việc diễn ra theo cách tốt nhất của nó. Bạn có nghĩ vậy không? Xin chào mọi người. Dạo gần đây có lẽ nếu mà mọi người theo dõi video, mọi người sẽ thấy là em bé Na rất ít khi nào đi xe lăn bánh trước như hồi xưa. Đa số là tụi mình đẩy em bé trên xe đẩy, hoặc là em bé nằm ở nhà thôi, hoặc là mình ẵm giống như vậy. Là tại vì thật ra bé Na bị mắc một cái căn bệnh mà thật sự là mình đi rất nhiều bệnh viện rồi và chưa có nơi nào có thể chữa được cho em bé. Và hôm nay tụi mình sẽ đưa em bé đi bệnh viện quốc tế để khám, với hy vọng là tìm được giải pháp điều trị cho em bé của mình. Bé Na là do người ta lai giống để bán, nhưng do dị tật bẩm sinh nên người ta muốn cho người khác. Nó là đứa nhỏ mà mình nâng niu chiều chuộng nhất trong nhà, cũng bởi vì sức khỏe của nó yếu nhất trong nhà. 2.6, okay, 2.6 kg. The baby make the sound like a frog, especially when it's hot or when he angry or when he moves. Excited. Trong 6 tháng qua, em bé liên tục có biểu hiện không thở được. Có nhiều lần mình thấy em chỉ ngửa mũi lên để thở, sau đó lưỡi tím hết và em cố gắng khạc thật mạnh để lấy lại hơi thở. He feel difficult to breathe. Mình biết bé Na của mình bị bệnh nặng, nên khi mình bước vào căn phòng này, mình hồi hộp và sợ lắm. Mình sợ em bé của mình không còn hy vọng chữa được. You can see what you have seen before. It's like from here to here, the trachea is completely collapsed. It's like almost 3.5 centimeter. It's a big collapse. The first hard case like this that we have in this moment. So we have to process everything. And for sure it will be very expensive, and for sure it will be iris surgery. But if not, we can talk about the surgery again, okay? Okay. Sorry, I know it's not good news. I prefer to tell you like all the difficulty, like so you can be aware and know what will happen, okay? Thật sự lúc này trái tim mình buồn lắm, nhưng mà mình chỉ cần biết cách cố gắng hy vọng vào những ngày may mắn tiếp theo. Bởi vì bây giờ mình có buồn đi chăng nữa cũng không có giúp được gì cho em bé. Chắc sẽ có nhiều người nói mình á, nó chỉ là con chó thôi mà, làm gì mà làm quá dữ vậy. Nó có cho mày được tiền bạc hay nuôi dưỡng mày được ngày nào đâu. Mình chưa bao giờ đong đếm tính toán với mấy đứa nhỏ này, bởi vì mình biết không phải là nó cho mình được cái gì, mà là tất cả những gì nó có, nó đều cho mình hết rồi. Từ tình thương, sự tin tưởng. Mấy đứa nhỏ này coi mình là cả thế giới của nó rồi. Hành trình này thật sự rất khó khăn, nhưng mình không biết đứa nhỏ này sẽ rời xa mình lúc nào. Chỉ biết rằng mình sẽ luôn yêu thương nó tới những giây phút cuối cùng. Mình biết đối với nhiều người, việc chi một cái khoản lớn như vậy chỉ vì một bé chó nó là vô lý. Nhưng riêng đối với mình, bé Na là một thành viên trong gia đình của mình, và khi là người thân của mình, dù là con người, là ba mẹ anh em của mình, hay là một con vật, thì đã là thành viên, tụi mình sẽ làm hết sức những gì có thể làm được để cho em bé nó được sống sót một cái cuộc sống tốt hơn. Na bé nhỏ không chờ nổi được tới ca mổ. Con trở nặng và ra đi vào buổi chiều ngay trước ngày thầy Trí từ Buôn Đôn lên Sài Gòn. Thầy Trí ngỏ ý là muốn cùng theo tụi mình đi hỏa táng cho bé Na để thầy tụng kinh và tiễn bé Na một đoạn cuối cùng. Lúc đó mình cảm giác rất rõ đây chính là duyên. Chứ làm sao một người ở Sài Gòn, một người ở Buôn Đôn, không có điện thoại, không có phương tiện đi lại, không hẹn mà gặp, lại đến đúng vào cái lúc đưa tiễn đứa nhỏ này về bên kia cầu vồng. Mình tin là cái ngày mà Na nó ra đi, đứa nhỏ này
được bảo vệ và dẫn dắt bởi rất nhiều vị Phật. Sinh ra hổng lành lặn, cụt 2 chân trước rồi bị hết bệnh này tới bệnh kia, rồi người ta đem cho bỏ không cần nó nữa. Nhưng ít nhất trong 2 năm vừa rồi, Na đã được sống trong đủ đầy tình yêu thương và ra đi trong sự yêu thương, cầu nguyện của sư thầy và rất nhiều cô chú. Và mình tin những linh hồn yêu thương nhau sẽ luôn gặp lại nhau, dù ở kiếp này hay kiếp khác. Mười tháng sau, 5 ngày trước, rất nhiều cô chú tag tên mình vào bài đăng của Bệnh viện Thú y Mỹ Đình. Có mấy cô chú còn nhắn tin cho mình nữa. Các cô chú hy vọng là mình đón nhận em bé về khu bảo tồn chó khuyết tật. Không chỉ vì em bé bị cụt cả 2 chân mà chủ bỏ rơi ở thú y rồi, mà còn vì em bé này rất giống bé Na mà mình đã từng mất. Và các cô chú biết là mình còn nhớ thương, còn yêu Na nhiều lắm. Chăm sóc bé Na hơn 2 năm, mình hiểu những bé cún cụt cả 2 chân trước thiệt thòi nhiều lắm. Con hay cà lết mặt và mũi xuống đất nên rất dễ bị nhiễm bệnh. Mỗi lần tiêu tiểu thì sẽ dính ướt cả phần ngực. Con không chỉ cần xe lăn mà còn nhiều tình thương lắm. Ngồi đi ạ. Cầu giấy ra đến Kim Mã. Biết Kim Mã là đâm phải ra lên giật. Đi cẩn thận nha. Ok hẳn vụ đấy là Bé con đang ngồi trên tàu ngóng đợi tụi mình, và tụi mình cũng đang đi từ Đà Lạt về Sài Gòn ngóng đợi tàu đến để đón em bé về vào sáng ngày mai. Cuộc sống này thật diệu kỳ đúng không cô chú? Yêu thương đúng nghĩa sẽ chữa lành tất cả mọi nỗi đau. Mình nghĩ chắc mình cũng sẽ gọi con là Na, giống như mình đã từng yêu thương và chăm sóc Na bé nhỏ vậy đó. Na bé nhỏ của mình qua đời rồi, vì vậy tất cả những ngày tháng tiếp theo mình sẽ dành hết những yêu thương này cho em bé mới nha. Mình nghĩ khi tụi mình quyết định nhận nuôi và đón con từ Hà Nội về, không chỉ là cách tụi mình giúp chữa lành những khiếm khuyết trên cơ thể của con giống như đã từng làm với bé Na, mà cũng là cách con đến để chữa lành những nỗi nhớ thương trong trái tim của tụi mình. Tụi mình cũng sẽ làm cho con một chiếc xe lăn 2 bánh giống như Na vậy đó, để con có thể tung tăng hạnh phúc trở lại. Yêu thương đúng nghĩa sẽ không bao giờ mất đi, đúng không cô chú? Bring sunshine to you. Let your smile shine bright through the darkest night. Peace will come to life. Every step you take. Những linh hồn yêu thương nhau sẽ luôn gặp lại nhau, dù ở kiếp này hay kiếp khác. Bring sunshine to you. Let love and warmth last. Let's come together. Câu chuyện của bé Na trở thành một phần đặc biệt của gia đình mà em đã nghĩ là sẽ không bao giờ em tìm chủ cho Na, hoặc nếu có người nhận nuôi thì chắc em cũng sẽ không đồng ý. Nhưng mà Mấy em bé là cần được chăm sóc kỹ lắm, cho nên đó là lý do mà em mới không có dám nhận ăn nhiều. Chứ chó ở đâu bị liệt mà mình không muốn cứu đâu. Giờ tự nhiên đang khỏe mạnh cái nó lăn ra, nó bị sốc nhiệt cái chết vậy nè, mình cũng buồn chứ bộ. trung tâm cứu hộ ngày một nhiều bé hơn, do có rất nhiều bé con bị bại liệt, bị người ta bỏ ra ngoài đường. Số lượng của các con ngày một tăng lên, không chỉ có cún mà còn có các bé bự hơn như là bé bò, bé heo, bé ngựa. Và tụi em không có thời gian để yêu thương, nựng nịu bé này như hồi xưa. Có những lúc là mình bận bịu cả ngày và không có ngồi ôm ấp em. Và đôi khi mình vô tình mình thấy Na là cứ nhảy lên cái nệm của mình, xong rồi nó gặp mình là nó tìm cách nó lại gần, nó dựa đầu, nó đòi ôm ấp, giống như là nó bị thiếu thốn tình cảm rất là nhiều. Và mình cảm thấy rất là tội nghiệp cho con. Và những lúc đó là em nghĩ cái việc mà mình giữ bé Na ở bên cạnh mình mãi mãi như vậy, liệu có phải là tình yêu thương trọn vẹn thật sự hay không? Hay đó chỉ là tình cảm xuất phát từ một phía là từ mình hơi ích kỷ, thích con quá, mình thương con quá nên mình giữ con lại bên cạnh, không cho bé Na đầy đủ cái sự quan tâm, tình cảm mà em bé xứng đáng có được. Cuộc đời của một bé chó thì nó không có dài, nó chỉ khoảng 10 năm, nếu mà nhiều thì được 13, 14 năm thôi đối với các bé khuyết tật. Vậy thì cái việc là mình cứ cố chấp mình giữ bé Na ở bên cạnh mình với một cái lý do là mình rất yêu con, liệu có thật sự là một quyết định xuất phát từ trái tim mà một người cứu hộ đáng phải có hay không? Hay là mình nên cố gắng mở rộng trái tim mình ra và buông tay để cho Na, nếu con có cơ hội thì con đến được một cái gia đình nó tốt đẹp, trọn vẹn dành cho con. Trong lúc mà em suy nghĩ những cái suy nghĩ đó thì chương trình One Day Forever Home bắt đầu.
Chương trình One Day Forever Home là một cái chương trình mà tụi em mời các ông bà cô chú yêu thương các bé, muốn trải nghiệm một vài ngày sống cùng các con, chăm sóc các con, có thể đến Đan Rông và ở tại đây cùng với chúng em. Và hai vợ chồng bạn Lupita đã đến thì các bạn cho tụi em cảm nhận được là các bạn thật sự là một người rất là yêu thương các con. Các bạn không có ngại khi mà ẵm hoặc là vuốt ve những cái bé bị tật mà có cái mùi hôi hoặc là khiếm khuyết về cơ thể. Và thời điểm đó là trong chương trình One Day Forever Home có một phần đó là các bạn đến thăm sẽ chọn một bé cún trong trung tâm để thử nhận nuôi 2 ngày, đi chơi cùng các con, cho các con ăn và ngủ cùng các con trong một đêm, để thật sự cho các con cảm thấy là ít nhất mình cũng được nhận nuôi 2 ngày, cũng cảm giác có một cái gia đình trọn vẹn, có nhiều sự quan tâm hơn. Và thời điểm đó thì hai bạn đã chọn bé Na để thực hiện cái trải nghiệm này. One Day Forever Home là một cái chương trình mà hoàn toàn miễn phí. Tụi em sẽ chuẩn bị đầy đủ từ chỗ ở, giường ngủ, những bữa ăn cho các cô chú khách mời. Bên cạnh việc chăm sóc các bé thì tụi em sẽ giới thiệu với cô chú về những cảnh thiên nhiên nơi đây, giống như suối nước nóng, suối đá để cô chú trải nghiệm. Và hoàn toàn tụi em không có tính một chi phí gì hết, vì mong muốn của tụi em là để đổi lại, lấy được cái tình yêu thương đó dành cho một bé may mắn nào đó trong vòng 2 ngày khi cô chú ở lại đây. Khi mà gia đình của Lupita đến và ngủ một đêm cùng với bé Na, dẫn con đi tắm thác, cho con được ôm ấp nhiều hơn, thì mình cảm thấy là Na rất là hạnh phúc. Và mình cảm thấy là hai bạn rất là nhẹ nhàng với con. Kết thúc chương trình thì hai bạn đi về, và sau đó một tuần hai bạn đã liên hệ lại với tụi em và hai bạn hỏi là hai bạn muốn nhận nuôi bé Na, nhưng mà hai bạn cũng biết là bé Na có một cái sự kết nối rất là đặc biệt với gia đình, nên không biết là gia đình có đồng ý để hai bạn nhận nuôi hay không. Nếu không được thì hai bạn rất là hiểu cái quyết định đó. Thì đó chính là cái thời điểm mình nghĩ là đã đến lúc mình phải mở rộng trái tim mình hơn. Mình không có cố gắng giữ Na lại bên mình giống như là mình sở hữu bé Na, mà mình nên chấp nhận cho Na bay đến một cái vùng trời mà nhiều yêu thương, nhiều trọn vẹn hơn là chen chúc với hơn 100 bé cún ở đây. Và sau một đêm suy nghĩ thì mình đã đồng ý. Hôm đó thì anh Boss đã đưa Na từ Đam Rông lên Sài Gòn và chở Na về nhà ba mẹ Lupita rồi đó cô chú. Too soon. One happy and sad moment yesterday, and today another happy and sad moment. Too much for my heart. All right, let's go. Okay. Thank you so much. On this scene also. I didn't know Anna. Hello. Nice to see you again. Hola Prada. Na rất là hạnh phúc. Na thích nghi với bạn chó Prada ở nhà ba mẹ Lupita rất dễ. Hai đứa nhỏ chơi với nhau rất là vui vẻ. Prada tuy to hơn nhưng mà rất là nhường nhịn em. I think he already have already forget me already. He's so happy with the new friend. Mommy here. Why you don't see me? Hiện tại thì Boss đang thiết kế lại cho Na xe lăn 2 bánh trước để ba mẹ có thời gian là tập thêm cho Na, để nó có bắt đầu đi xe lăn được nhiều hơn. Lupita và Paolo cũng thường xuyên dẫn Prada và Na đi dạo. Na thì nên lười đi xe lăn cho nên là ba mẹ là bỏ Na vào cái túi xong rồi dẫn Na ra công viên ẵm bầu như em bé vậy đó cô chú. Hiện tại thì cuộc sống của bé Na vẫn đang được tiếp tục cập nhật thường xuyên trên kênh TikTok của ba mẹ Lupita với cái tên là Gia đình Búp Bê. Ông bà cô chú yêu thương Na thì có thể tiếp tục theo dõi cuộc sống sau này của con trên kênh TikTok này nha cô chú. Cảm ơn Na đã đến và giúp cho ba mẹ học được một bài học rằng yêu thương đúng nghĩa không đồng nghĩa với việc là mình cứu hộ các con về rồi mình cứ giữ các con ở bên cạnh với lý do là mình không nỡ để ai nhận nuôi, rồi cứ thế mình cứ để các con chịu đựng khi chỗ cứu hộ ngày một đông đúc chen chúc nhau, để các con thiếu thốn sự quan tâm, thiếu thốn những cái xoa đầu, trong khi quãng đời của tụi con thì quá ngắn.
Chúc Na bé nhỏ của ba mẹ và của ông bà cô chú một cuộc sống mới, lúc nào cũng được yêu thương trọn vẹn, lúc nào cũng hạnh phúc, lúc nào cũng khỏe mạnh và trải nghiệm tất cả những điều tuyệt vời nhất cùng với ba mẹ Lupita, Pablo và chị Prada nhé. Tạm biệt ông bà cô chú, cảm ơn ông bà cô chú Cúc đã theo dõi hành trình của bé Na, và cảm ơn ông bà cô chú đã cùng chung tay cứu bé Na, cho bé Na một cuộc đời mới như ngày hôm nay. Thank you for watching. If this touched your heart, please like, subscribe, and share. Your support helps us rescue more animals and create more stories of hope. You can also donate. Every bit makes a difference. No one's left behind. No one